Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Sân Hằng và Cái giá phái Tra tập 5. Mở rộng tâm, đời sống nhẹ lại. Trong tập trước, chúng ta đã nói về nghiệp và nhân quả trong giàu nghèo, thành bại. Tiền bạc và thuận lợi không đến một cách ngẫu nhiên, mà là kết quả của những nhân đã gieo từ trước. Hiếu nghiệp không để buông xuôi, mà để sống có trách nhiệm hơn với từng suy nghĩ, lời nói và hành động. Và từ đó, một hướng đi mới được mở ra. Nếu muốn hạnh phúc bền vững, thì chỉ sống vì mình đã đủ hay chưa? Khi đã nhìn ra rằng sân hận phá hủy hạnh phúc, rằng hạnh phúc thế gian không bền, rằng luân hồi là một dòng lặp của khổ đau và nghiệp quyết định rất nhiều phương diện trong đời sống, thì một câu hỏi quan trọng bắt đầu xuất hiện. Nếu mọi thứ đều vận hành theo nhân quả, nếu bám vào cái tôi chỉ khiến khổ đau tiếp diễn, vậy thì đâu là nền tảng thật sự của hạnh phúc lâu dài? Trong Phật Pháp, câu trả lời không nằm ở việc trốn tránh cuộc đời, cũng không nằm ở việc chỉ lo giải thoát cho riêng mình. Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma Tây Tạng được kính trọng, luôn nhấn mạnh rằng cội gốc của mọi hạnh phúc chân thật nằm ở Bồ Đề Tâm. Với người mồi học, Bồ Đề Tâm là một khái niệm rất dễ bị hiểu sai. Có người nghĩ đó là một trạng thái cao siêu, chỉ dành cho những bậc tu hành xuất gia. Có người lại tưởng rằng đó là một thứ cảm xúc yêu thương mơ hồ, kiểu lúc nào cũng phải hiền lành, nhẫn nhịn quá mức. Cả hai cách hiểu ấy đều chưa đúng. Trong Phật Pháp, Bồ Đề Tâm là tâm nguyện sống và tu tập vì lợi ích của tất cả chúng sinh, chứ không chỉ vì hạnh phúc cá nhân. Nói bằng ngôn ngữ đời thường hơn, đó là sự chuyển hướng rất sâu của tâm. Từ chỗ tôi quan trọng nhất sang chỗ mọi người đều quan trọng. Không phải bằng khẩu hiệu, mà bằng cách nhìn và động cơ sống. Lama Zopa Rinpoche thường giải thích Bồ Đề Tâm bằng những ví dụ rất gần gũi. Ngài nói rằng phần lớn khổ đau của con người sinh ra từ sự thu hẹp của tâm. Khi chỉ nghĩ đến mình, một chuyện nhỏ cũng đủ khiến tâm nặng nề. Một lời nói không vừa ý cũng có thể làm mất ngủ. Một thiệt thòi rất nhỏ cũng có thể khiến sân hận bùng lên. Tâm càng nhỏ, thế giới càng trở nên chật chội. Ngược lại, khi tâm bắt đầu mở ra, khi con người tập nghĩ đến người khác, thì cùng một hoàn cảnh ấy lại được cảm nhận rất khác. Không phải vì vấn đề biến mất, mà vì tâm không còn xoay quanh cái tôi bị tổn thương. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, chỉ cần trong một khoảnh khắc, tâm thực sự nghĩ cho người khác, thì ngay khoảnh khắc ấy sân hận không thể tồn tại. Điều này rất dễ bị hiểu sai theo hướng đạo đức hóa. Có người nghĩ rằng sống vì người khác là phải quên mình, phải chịu thiệt, phải hy sinh đến mức kiệt quệ. Phật Pháp không dạy như vậy. Bồ Đề Tâm không phải là sự ép buộc bản thân, mà là trí tuệ thấy ra mối liên hệ giữa mình và người. Khi làm lợi cho người, chính mình cũng đang gieo nhân cho hạnh phúc của mình. Lama Zopa Rinpoche nói rất thẳng rằng nếu chỉ sống vì mình, thì dù đạt được bao nhiêu, hạnh phúc vẫn rất hạn chế. Bởi vì cái tôi thì luôn bất mãn. Nó luôn muốn thêm, muốn hơn, muốn được ưu tiên. Và chính sự bám chặt vào cái tôi ấy là mảnh đất màu mỡ cho sân hận sinh sôi. Khi ai đó cản trở lợi ích của mình, giận dữ liền khởi lên. Khi không được như ý, bất mãn liền xuất hiện. Bồ Đề Tâm theo Phật Pháp là liều thuốc đối trị trực tiếp với sân hận. Khi tâm hướng ra ngoài, hướng đến lợi ích của người khác, thì rất nhiều lý do để gian tự nhiên yếu đi. Không phải vì người khác không còn làm mình khó chịu, mà vì trong tâm của đời sống đã thay đổi. Tâm không còn đặt mình ở trung tâm nữa. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng Bồ Đề Tâm không phải là điều gì xa vời. Nó bắt đầu từ những ý nghĩ rất nhỏ. Ví dụ như mong người khác bớt khổ, mong người đối diện được an ổn dù họ có làm mình khó chịu. Những ý nghĩ ấy dù rất nhẹ, nhưng tạo ra một hướng đi hoàn toàn khác cho dòng tâm. Ngài cũng nói rằng Bồ Đề Tâm không có nghĩa là lúc nào cũng phải dễ chịu hay đồng ý với mọi thứ. Người có Bồ Đề Tâm vẫn có thể nói không, vẫn có thể bảo vệ điều đúng.
Nhưng khác ở chỗ, động cơ không còn là làm hạ gian hay bảo vệ cái tôi, mà là giảm bớt khổ đau cho mình và cho người. Với người mới học Phật Pháp, điều quan trọng là không biến Bồ Đề Tâm thành một lý tưởng để tự trách. Không ai có thể lúc nào cũng nghĩ cho tất cả chúng sinh. Lama Zopa Rinpoche từng nhắc rằng chỉ cần có hướng đi đúng đã là rất quý. Mỗi lần nhận ra mình đang quá chấp vào bản thân, rồi nhẹ nhàng quay lại với ý nghĩ vì người khác, đó đã là đang nuôi dưỡng Bồ Đề Tâm. Trong mạch của series này, Bồ Đề Tâm chính là bước ngoặt rất lớn. Từ cho thấy cái giá phải trả của sân hận, người học Phật Pháp không chỉ cố gắng kìm nén cơn giận, mà bắt đầu thay đổi nền tảng của tâm. Khi nền tảng thay đổi, sân hận không còn nhiều đặc để đứng. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng mọi hạnh phúc lớn lao trong Phật Pháp đều sinh ra từ một tâm rộng lớn. Khi tâm mở ra với tất cả chúng sinh, thì những chuyện được mất cá nhân trở nên nhỏ lại. Và khi chúng trở nên nhỏ, chúng không còn đủ sức thiêu đốt hạnh phúc nữa. Tập này không phải để người nghe trở thành một con người cao thượng trong mắt người khác. Nó chỉ là lời mời quay về nhìn lại hướng sống của chính mình. Sống chỉ vì mình, hay bắt đầu mở ra vì người khác. Hai con đường ấy dẫn đến hai kết quả rất khác nhau. Và khi Bồ Đề Tâm bắt đầu được gieo xuống, dù rất mong manh, thì câu hỏi tiếp theo trở nên rất thực tế. Làm sao mang tâm ấy vào đời sống hàng ngày giữa những va chạm, tổn thương và bất công? Trong tập tiếp theo, cũng là tập cuối của series, câu chuyện sẽ quay về đời sống rất bình thường. Làm sao tự nhẫn nhục giữa những va chạm hàng ngày, khi hiểu rồi, nhưng vẫn phải đối diện với tổn thương và bất công, thì Phật Pháp được thực hành như thế nào cho thật sự có ích. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.